Hôm nay mình lại về một cặp loa 4312 đến từ Rebeller, cặp loa rất là đẹp. Phải nói là cặp này thì rất là sang trọng và cái vân gỗ của nó cực kỳ sáng, rất là tươi luôn. 4312 là khởi đầu huyền thoại, thì trước giờ mình giới thiệu rất là nhiều rồi. Bây giờ không phải nói nhiều về cái huyền thoại này nữa, mà mình nhắc lại về một chút về thông số kỹ thuật nha. Loa cao 59,7, chiều ngang là 36,2 và chiều sâu 30,2. Mỗi loa như vậy nặng 20 kg, trở kháng là 8 ohm, độ nhạy là 90 và công suất là 80W mỗi loa nha. Nhìn cái vân gỗ rất là đẹp luôn, bát còn tráng nổ nà, rất là đẹp. Đây loa nó hai nấm cân chỉnh đầy đủ. Gân vải xếp lê tẩm dầu, cái loại gân này thì cho cái tiếng bát rất là mềm. Còn đây là cái lưới, lưới còn ở nguyên nha. Với cặp loa này thì rất là dễ chơi âm ly, chúng ta thể ghép với những dòng receiver, những âm ly cổ và những âm ly đời mới sau này cũng được. Đấy, ghép rất là ok luôn. Bây giờ mình quay ra phía sau cho các bạn nhìn. Chỗ gắn dây của nó là mỏ chim. Đó. Thùng vách phía sau phía trước đều đẹp hết. Nhìn cái vân gỗ rất là đẹp màu luôn. Rồi bây giờ mình sẽ test nhạc cho các bạn nghe. Tuy nhiên trước khi test thì mình có giới thiệu luôn là bên mình có bán USB gỗ cứng chép sẵn nhạc chất lượng cao. Một cái USB là 128GB 800.000, còn ổ cứng là 1.000GB 2 triệu đồng nha. Thì USB và ổ cứng đều là nhạc chất lượng cao, tuy nhiên ổ cứng nó sẽ nhiều nhạc hơn so với USB. Còn ổ USB thì nó không bằng, nhưng mà cái nhạc của nó cũng đủ cho các bạn nghe mỗi ngày một tiếng, thì chúng ta cũng có thể nghe hết cả năm không hết luôn. Thì tùy nhu cầu nha. USB là 800.000, còn ổ cứng là 2 triệu. Còn đôi loa này là 20.500.000. Thì bây giờ mình sẽ test nhạc cho các bạn nghe. Trong là đôi loa này thì mình về được rẻ, mình bán rẻ thôi. Chứ hôm trước mình bán 21.500.000. Thì tùy cái đợt về hàng nha. Rồi bây giờ test nhạc thôi. Bạn nào có nhu cầu hãy liên hệ mình sớm. Số điện thoại dưới góc màn hình. Đừng quên đăng ký để không bỏ lỡ video mới nhất. Bên mình có bán dây loa này, dây loa Litten của Mỹ này, 1.100.000 một bộ, mỗi bên 2,5 m. Còn dây AV Acufi này này, dây này là 1.100.000 luôn, có cục chống nhiễu. Một chuyện tình cay đắng, lúc tuổi còn thơ tôi vẫn thường mộng mơ đem viết thành bài ca. Thuở ấy điệp vui như bướm trắng say đắm bên làn, làn như bóng hoa ngàn, thương yêu vô vàn, nguyện thề non nước sẽ không hề lìa tan. Chuông đổ chùa xa, chiều tan trường về, điệp cùng làn chung bước. Cuối nẻo đường làn khóc đợi người đi, lần cuối gặp nhau làn khẽ nói thương mãi nghe anh, em yêu anh chân tình.
tình. Nếu duyên không thành, Điệp ơi lãng cắt tóc quên đời vì anh. Nhưng ai đâu ngờ lời xưa đã chứng minh khi đời tàn vỡ. Làn đau buồn quá khi hay Điệp đã đi xây mộng gia đình. Nào biết cho ai, đời quá chua cay duyên đành lỡ vì ai. Bao nhiêu niềm vui cũng vùi chôn từ đây, vùi chôn từ đây. Lỡ một cung đàn, phải chăng tình đời là vòng dây oan trái? Nếu vì tình yêu Lan có tội gì đâu, sao vướng vào sầu đau. Nàng sống mà tim như đã chết, riêng bóng cô đơn đôi môi xinh phai tàn. Thương thay cho nàng buồn xa nhân thế nào gần cửa tử thi. Nhưng ai đâu ngờ lời xưa đã chứng minh khi đời tàn vỡ. Là hay Điệp đã đi xây mộng gia đình. Ai nào biết cho ai, đời quá chua cay duyên đành lỡ vì ai. Bao nhiêu niềm vui cũng vùi chôn từ đây, vùi chôn từ đây. Cung đàn, phải chăng tình đời là vòng dây oan trái? Nếu vì tình yêu Lan có tội gì đâu, sao vướng vào sầu đau. Nàng sống mà tìm như đã chết, thương thay cho nàng buồn xa nhân thế nào thân cửa tử bi. Thương thay cho nàng buồn xa nhân thế nào thân cửa tử. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
người mà tôi chưa quen tên. Nhiều buồn mãi trong phòng, ngước nhìn bầu trời cao ôi mênh mông. Xa chậm trời băng đi trong sương, xa xa lướt nhanh cuốn theo bụi đường. Biết có người bên sông nhớ mong, khấn nguyện cùng trời cao ước đẹp một vì sao. Nhớ thương vô bờ vì tình yêu như nụ hoa, chỉ nở một lần thôi, chỉ đẹp một lần thôi. Rồi một ngày mai giữa muôn hoa, người về với thương nhớ. Biết có người bên sông nhớ mong, khấn nguyện cùng trời cao ước đẹp một vì sao. Nhớ thương vô bờ vì tình yêu như nụ hoa, chỉ nở một lần thôi, chỉ đẹp một lần thôi. Rồi một ngày mai giữa muôn hoa, người về với thương nhớ. Tìm vào